Xin chào các bạn. Bây giờ mình sẽ làm sữa chua trái cây. Cận đây là đá ly của nhà mình. Sữa chua thì mình làm hôm qua. Trái chuối của nhà bà ngoại của mình. Còn chỉ có trái thanh long và nhà và mình đi mua. Bây giờ mình sẽ bỏ đá vô trước. Bây giờ mình sẽ chế sữa chua vô hai cái ly. Bây giờ mình sẽ cắt thành hạt đồng với chuối ra. Bây giờ mình sẽ bỏ chuối vào hai cái ly. Bây giờ mình sẽ cắt thành lòng ra. Lại nhầm như là thanh long đỏ. Bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nó ra. Sữa chua trái cây đã hoàn thành. Xin mời mẹ ăn. Cảm ơn Su. Ly đó con cho ai?